Thì này cả Theravada Buddha Tadana Rogu Gu Quay Sĩ Kẻ Cha Đề Karagama Gu Somi Zwa Tuya Đề Tuệ Chóng Thu Quan Tà Bì Đi Xì Ra Bà Đề. So Sayadaw is very happy that the laymen and laywomen have come for this Dhamma teaching. Alung Kusin Đẹp Xa Chám Bà Cha Bà Sĩ Chán Tà Cha Bà Sĩ Bí Ca Tê Nhà Ca Tê Kinh Nhiên Cha Bà Sĩ Mết Đà Bố Tà Bì Đó Chỉ Đi Đi Lê Đi Tê Hà Quê Sa Tê Cha Ya Ông. So the Sayadaw is wishing all of you to be happy, to be healthy, to be free from all dangers, from enemies, to be free from all enemies. And now let's start this event of Dhamma. Ngài Tam Tạng có nói rằng ngày hôm nay Ngài rất là hoan hỷ khi mà thiện nam tín nữ đệ tử về đây để mà lắng nghe lời pháp thoại trong buổi chiều ngày hôm nay, và Ngài Tam Tạng nguyện chúc cho tất cả quý vị thật nhiều hạnh phúc, thật nhiều bình an và sớm thoát khỏi tất thảy mọi hiểm nguy cũng như là mọi kẻ thù. Và bây giờ sẽ bắt đầu cái thời pháp thoại do Ngài thuyết giảng. Shani Pritadigo Bố Nì Nè Mia Sông Chau Ba Taya Rô Chin Châu Ho Cha Pi Mạp Sư Bà Đi. So today the Sayadaw will teach you the noblest 6 things in brief. Và trong buổi chiều ngày hôm nay thì Ngài Tam Tạng sẽ thuyết giảng về 5 cái điều gọi là cao thượng nhất, nhưng mà thuyết giảng theo cách vắn tắt. 6. Number 1 Loka Ma Nhìn Ya Chin Nê Ma Nhìn Ya Để A Yong Nê Ma Công Dông Nhìn Ya Chin. Number 2 Chô Ya Bà Mê. So first, the Sayadaw will teach you that which is the best thing to see. Điều đầu tiên đó là Ngài sẽ dạy cho chúng ta cái điều tốt nhất để mà nhìn thấy. Cái này along ha, imi do nyasi shi ni do ayo amyu myu ni nhìn ni cha ba de. Mấy mà đi lên nhìn nè, xiao cha đi lên nhìn nè, acha ayo amyu myu ni ko imi do nyasi nè nhìnတွေ့ni cha ya da phit ba de. Today, all the people in the crowd that has come to listen to this Dhamma talk have see various things. You see the things outside. You see men and women. You see people and things. So you see various and diverse things by your eyes. Ngày hôm nay thì tất cả mọi người trong cái tứ chúng này đến đây thì quý vị đã nghe và đã nhìn thấy rất là nhiều cái đối tượng, và chẳng hạn như là thấy người nam, người nữ, thấy cái này, cái kia. Edi nhìn jin ayo ni chong yu pi do lu ni ma loba apu lao ni, doda apu lao ni, moha apu lao ni tu si de atwet jaung kaung song nhìn jin ni ma hot ba. So among all of these things that the people see, there arise the heat or the fire of greed. There arises the fire of hatred. There arises the fire of delusion. Sayadaw, however, will today teach you the good things, the good thing that is very good to see. Và trong số tất cả những cái điều mà chúng ta nhìn thấy được thì có nhiều thứ khiến cho cái ngọn lửa của tham dục, ngọn lửa của sân hận khởi lên trong chúng ta. Tuy nhiên trong buổi chiều ngày hôm nay thì Ngài Tam Tạng sẽ hướng dẫn cho chúng ta cái cách để mà mình nhìn những cái điều gì đó mà nó khởi lên trong mình, những cái suy nghĩ thiện lành. Nhà soa bia ne dwa bia ye ta ro ri tang ga ro ri ko phu twi ya jin da le, yin ya jin da le loka ma amyat song phit ba de.
Baကြောင့်လဲဆိုတော့ဘုရားကလည်းလောဘဒေါသမောဟတွေကင်းငြိမ်းပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်တန်ဃာတော်ရှင်မြတ်တွေကလည်းပဲလောဘဒေါသမောဟတွေငြိမ်းအောင်ကျင့်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့မြင်ရခြင်းနဲ့မှာမြတ်စွာဘုရားနဲ့ဘုရားရှင်ရဲ့တန်ဃာတော်တွေကိုဖူးတွေ့ရခြင်းသာလျှင်အကောင်းဆုံးမြင်တွေ့ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ So the Sayadaw explains that the best thing to ever see is to see the Buddha and the Buddha's disciples, because when you see the Buddha, you see someone who has got free from greed, hatred, ignorance. When you see the monks, you see those who are training to get free from greed, hatred, and ignorance. And therefore, seeing the Buddha and seeing the disciples of the Buddha is the best thing you can ever see. Và Ngài Tam Tạng có giải thích rằng cái điều tuyệt vời nhất mà chúng ta có thể thấy đó là gì? Nhìn thấy Đức Phật và nhìn thấy những vị đệ tử của Thế Tôn. Bởi vì khi mà chúng ta nhìn thấy Đức Phật, chúng ta đang nhìn thấy một cái nhân chứng mà hoàn toàn đã thoát khỏi tất thảy mọi phiền não, tham, sân, si. Và khi chúng ta nhìn thấy chư tăng hay là những vị mà sống đời sống phạm hạnh, nghĩa rằng chúng ta đang nhìn thấy những con người đang trên cái con đường thực hành cái đạo lộ để thoát khỏi tất thảy những phiền não, tham, sân, si ấy. တခါကဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရှင်ဟာဝေဒီယကတောင်အိန္ဒသာလလှိုင်ကူမှာတရင်သုံးတော်မူခဲ့ပါတယ် So one time the Buddha stayed on a Vediyaka mountain in Vediyaka town. Yeah, down the town, Vediyaka town. Down the and in a cave. Và thời bấy giờ thì Đức Phật ngự tại cái ngọn núi đó là Vediyaka và ngự tại một cái hang động trên cái ngọn núi này. At that time, there was an owl that was available that came up. Và lúc bấy giờ thì có một cái con dạ xoa nó xuất hiện. Dạ xoa bây giờ xuống cảnh chùa đây cái gì quật đi hả? Bây giờ chùa đây là cái tàu vệ trí đi gì đây lại bà ô sòng bị bà đi. Bây giờ nhà là để khám lại là cái tàu vệ cả đi gì đây chú số lệ sĩ bà đi. So this owl was always following behind the Buddha when the Buddha went for alms round, and when the Buddha would return, the owl would always come forth to meet the Buddha on the way back. Và cái con dạ xoa này á, thì nó luôn luôn đi theo phía sau Đức Phật khi mà Ngài đi khất thực, và khi mà Ngài đi khất thực trở về thì con dạ xoa này nó cũng đi theo và nó xuất hiện để mà nó gặp Đức Phật. Tên đi đó, bây giờ hiện có đồng nhà hà, hiện hành tăng gari chân yếm đi đó, trong đây hệ awata công đệ tên đi hà nhà đi này tên đông đi đó vào đấy. So one evening it has happened that the Buddha stayed in a nice shadow together with the monks. Và vào một buổi chiều nọ thì lúc bấy giờ Đức Phật đang ngự ở dưới một cái gốc cây với chư tỳ khưu xung quanh. Eri chỉ mà xí quẹt nghe hà, bây giờ này đang gặp rồi xí để đi cháu là bị độ trong đi san đen leo đi chi bị độ con đi ngay sai cha bị độ, giờ độ bây giờ này đâu có đang gặp rồi chi nhiêu này mà đi. At that time, the owl came and it stretched its wings and arranged its head and beak and so on in a venerating and prostrating manner. Vào lúc đó thì con dạ xoa nó đến và nó dang rộng cái đôi cánh và gọi là
It's arranged its head. And I said arranged. It moved its head. The Sayadaw used some very special word that I don't know. So the owl made a movement with its head and stretched its wings, in a venerating, respectful manner to prostrate in front of the Buddha and the monks. Yes, và lúc bấy giờ con dạ xoa nó xuất hiện và nó thể hiện cái cử chỉ hay là hành động, chẳng hạn như là nó dang đôi cánh, và cái nó gọi là cái cử động của cái con dạ xoa này nó thể hiện cái lòng tôn kính đối với Đức Phật. So the Buddha, when he saw this owl, he smiled. When he saw this prostrating owl, venerating owl, he smiled. Và khi mà Đức Phật nhìn thấy cái điệu bộ tôn kính của con dạ xoa thì Ngài mỉm cười. So Venerable Ananda asked the Buddha, "Oh Venerable Sir, why are you smiling?" Lúc bấy giờ thì tôn giả Ananda hỏi Đức Phật: Bạch Thế Tôn, vì sao Ngài lại mỉm cười? Ananda, di sigwe ngeri ha, nga pya ne dawa tangaro ri ko chi nyo de sait jaw kaba baung tatei ape ngaye ma yauk daw bu lu di nat bi tu gati bawa pon thana ri be yauk ya lai me main daw bu ba le. And so the Buddha explained that just because this owl is paying respect to the Buddha and to the Sangha, to the community of monks, for 100,000 years into the future, it will never ever be born in the worlds of suffering. Instead, it will be born in worlds of humans and gods. Và Đức Phật trả lời cái thắc mắc của tôn giả Ananda rằng cái hành động mà thể hiện sự tôn kính đối với con dạ xoa đối với Đức Phật và đối với tăng đoàn lúc bấy giờ thì kết quả là gì? Trong 100.000 đại kiếp về sau, cái con dạ xoa này nó sẽ không bao giờ tái sinh ở 4 cõi khổ, mà chỉ tái sinh ở cõi người và các cõi trời dục giới. Kabadadei abengaye mayao yong de makabe ne kababong tatei lo ne ache ma bomanata lo ko de physical buddha da shime lo mai lo de ba le. And moreover, after these 100,000 eons, this owl will become a silent Buddha, Pacceka Buddha, known as Sammāsambuddhassa, the one of happy mind. Và sau 100.000 đại kiếp thì cái con dạ xoa này nó sẽ trở thành một vị Phật độc giác và có tên là Sammāsambuddhassa. Kani daga gama ri ga lu da ri phit ba ri so lo ga si kwet ha trai san ma phit ba ri tu ma pu tu a pu tu so da na ma le to le be pya ne da kwa tan ga ro ri ku chi nyo de sait ne ala ka ba baung tatei ape ngaye ma ja bu yane daga lu da phit de daga gama ri ga pu tu a pu tu ti ja de atwet jaw si kwet nget de taw ta lo nai ba ri. So while the owl was an animal, and as an animal, it cannot understand what is skillful, what is unskillful. The people who have come today, you, the lay people, laymen, laywomen, you do understand what is skillful and what is unskillful, and therefore the merit from your veneration of the Buddha and Sangha is much, much higher. Vậy thì con dạ xoa đó, nó là một con động vật nhưng mà nó thể hiện cái lòng tôn kính đối với Đức Phật và tăng đoàn. Thì mà với tư cách là một con động vật như vậy thì cái trí tuệ, cái sự hiểu biết của nó thua kém con người. Trong khi chúng ta ngày hôm nay đến đây thì chúng ta thể hiện cái lòng tôn kính đối với chư tăng, thì và chúng ta là con người, chúng ta có cái sự hiểu biết nó thù thắng hơn những loài động vật. Thì chính vì cái hành động mà tôn kính của chúng ta như vậy, nó sẽ đem lại
cái phước thiện nó thù thắng hơn. Bởi vì là con vật thì chúng sẽ không có biết được cái nào, cái hành động nào là thiện hay là bất thiện. Mặc dù không biết như vậy nhưng kết quả từ cái việc mà tôn kính đảnh lễ Đức Phật và chư tăng đem lại kết quả rất là thù thắng, thì đúng gì là chúng ta là con người. Thì BNNနိုင်ငံကတက္ကရာမတွေဟာတရားကိုလည်းအလွန်အင်မတန်ကြည်ညိုကြတယ်။ဆရာတော်တန်ဃာတော်တွေကြွလာရင်လည်းအင်မတန်မှကြည်ညိုလေးစားကြတယ်။တရားဆိုရင်လည်းအင်မတန်နာကျင်ကြတယ်။အဲကြောင့်သန္တာသုံးပါးကိုအင်မတန်ကြည်ညိုကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခုနစည်းကွက်တဲ့တောင်တာလွန်တဲ့ဘဝမျိုးတွေကိုရရှိနိုင်တယ်ဆိုတာအလုံးဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ကြစေလိုပါတယ်။ So the Sayadaw explains that the Vietnamese people have great respect for the Buddha. They are very happy to meet the monks. They are very eager to learn Dhamma, and therefore, much more than the animal of the owl, the Vietnamese people as humans, they will get a huge merit for their veneration and for their enthusiasm, and therefore the Sayadaw expresses how he is so happy about the Vietnamese people. Và Ngài Tam Tạng 15 cũng giải thích rằng là thiện nam tín nữ của người Việt Nam thì có cái lòng tôn kính rất là lớn đối với Đức Phật, cho nên và họ cũng rất là hoan hỷ khi mà gặp được chư tăng. Thì đồng thời họ cũng có một cái lòng cầu pháp, học hỏi giáo pháp. Chính vì điều đó cho nên rằng là gì, chúng ta gọi là gì, chúng ta hơn cái con dạ xoa lúc nãy rất là nhiều. Chính vì điều đó cho nên cái hành động mà lễ bái tôn kính của chúng ta hướng đến Đức Phật, hướng đến tăng đoàn, thì sau này chúng ta sẽ có được những cái phước thiện rất là lớn lao, rất là thù thắng. Chính vì điều đó cho nên Ngài Tam Tạng cũng cảm thấy là hoan hỷ về cái niềm tín tâm và nhiệt thành trong giáo pháp của người Việt Nam. Now then, number 2 အမြတ်ဆုံးကိုပြောပြပါမယ်။ နံပါတ် 1မှာကြားရခြင်းကြားရတာလည်းအကောင်းဆုံးကြားရခြင်းဖြစ်ပါလေ So now the Sayadaw will explain the second thing that is the noblest, and he says the second thing is the best thing of what can be heard. Và tiếp theo thì Ngài Tam Tạng sẽ dạy cho chúng ta cái điều cao thượng thứ hai. Cái điều cao thượng thứ hai là gì? Cái âm thanh mà mình nghe nó tuyệt vời nhất. လောကမှာအတန်ဒီအမျိုးမျိုးကြားနေရတယ်။ယောက်ျားအတန်မိန်းမအတန်နောက်သချင်းတန်ဒီဂီတတန်ဒီအတန်ဒီအမျိုးမျိုးကြားနေရတာဖြစ်ပါလေ In the world there are various sounds that can be heard, such as man's voice and woman's voice, and the sound of song and other sounds. There are many various sounds in the world. Trên thế giới có rất là nhiều cái âm thanh khác nhau, chẳng hạn như tiếng đàn ông, tiếng đàn bà, tiếng những cái bài nhạc và vô số những cái âm thanh khác. အဲ့ဒီအတန်လေးကြားပြီးတော့လောဘအကူဒေါသအကူမောဟအကူတွေမငြိမ့်နိုင်မဲ့လေလောဘဒေါသမောဟစတဲ့ကိလေသာအကူတွေတိုးပွားလာတာပဲရှိပါတယ်။ဒါကြောင့်အကောင်းဆုံးကြားရခြင်းလို့မဆိုနိုင်ပါဘူး So those various things that are heard, they do not help to quench the heat of greed, hatred, ignorance. Instead, they increase the heat of greed, hatred, ignorance. So it is not possible to say that those are the best things to hear. Và những cái âm thanh vô số cái âm thanh trên cái thế giới này á, khi mà chúng ta nghe nó, chúng ta không thì những cái phiền não tham sân si trong chúng ta không có vơi dịu đi, mà thay vào đó những cái phiền não ấy nó ngày càng tăng trưởng trong chúng ta. Chính vì điều đó những cái âm thanh này không được coi là những cái âm thanh mà gọi là cao thượng. လောကမှာကြားရတဲ့အထက်မှာအကောင်းဆုံးကတော့ဘုရားဟောခဲ့တဲ့တရားတွေကြားနာရခြင်းဒါလေးအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါလေဒီတရားတွေနာပြီးရင်
မိမိတို့တဏ္ဍာမှာရှိတဲ့လောဘဒေါသမောဟအပူလောင်တွေအလုံးငြိမ်းစေနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်အကောင်းဆုံးကြားရခြင်းလို့ဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ် The best thing in the world to hear is to hear the Buddha's teachings. And it is because when we hear the Buddha's teachings, it leads us to decrease, to quench the heat of greed, hatred, ignorance. Therefore, the sound of the Buddha's teachings is the best thing to hear. Và cái điều tốt nhất để mà chúng ta lắng nghe đó là gì? Lắng nghe những cái lời giáo huấn, những lời dạy của Đức Phật. Bởi vì khi mà chúng ta nghe những cái lời dạy của Thế Tôn thì nó sẽ giúp cho những cái phiền não trong chúng ta được vơi dịu, được giảm đi. Chính vì điều đó cho nên là gì? Những cái lời dạy của Đức Phật được xem là những cái âm thanh mà cao thượng nhất trên thế gian này. Vậy thì bây giờ này nghe cái đại mà đi. ကြားရတဲ့အဲ့မှာအကောင်းဆုံးကြားနာရခြင်းကိုလည်းဒီနေ့ကြားနာနေရတယ်အဲ့တော့ဘုရားရဲ့ဟောတဲ့တရားတွေကိုနားခြင်းလို့မဖြစ်အောင်ဘာသာပြန်ဒီအစစ်စစ်နဲ့တော့ဒီတရားနာနေကြတာအင်မတန်ချီးကျူးစရာလေးပဲကောင်းလာပါလေကြားရခြင်းနဲ့မှာအကောင်းဆုံးလေးဒီနေ့ကြားနေရတာဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းပဲအားလုံးဝမ်းသာစေချင်ပါတယ် So today the lay people, the Vietnamese people have come and they are now listening to the best thing that can ever be heard, that is the Dhamma. And moreover, they have arranged the gradual translation level by level. So the Sayadaw says this is something that is very pleasurable, that can bring a lot of happiness, and so he is also very happy that this is happening. Và trong ngày hôm nay thì tất cả những thiện nam tín nữ đã tề tựu về đây để nghe một cái âm thanh gọi là cao thượng nhất trên thế gian này, đó là nghe cái lời pháp bảo đặc biệt là từ ngày Tam Tạng 15, và Ngài cũng cảm thấy rất là hoan hỷ, rất là hài lòng khi mà có một cái sự sắp xếp cái phần dịch chuyển ngữ từ tiếng Miến sang tiếng Anh, từ tiếng Anh sang tiếng Việt như vậy để đảm bảo rằng những cái lời pháp thoại đó có thể chuyển ngữ một cách gọi là trong cái chừng mực nào đó là tốt nhất để mà cho quý vị có thể là thấu hiểu được những cái lời pháp mà Ngài chia sẻ. Number 3 là bà đâu để ya chín nên mà con dòng ya chín cho ya bà về. Now as number 3, the Sayadaw will explain the best thing that can be gained, that can be received. Và điều thứ 3, Ngài Tam Tạng muốn hướng dẫn cho chúng ta đó là cái điều tuyệt vời nhất trên thế gian này để mà chúng ta có thể đạt được, để mà có thể có được. Ở loka mà ya ra đấy, ta đi ya đấy, bi đi ya đấy, nào suy đi ya đấy, vui đi ya đấy, osa đi ya đi cha. Ấy đi ya chính của trong điều kiện loba, dosa, moha, abu long đi một tiếng này bên này, loba, dosa, moha đi về, tu là ra vềဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းဆုံးရခြင်းမဆိုနိုင်ပါဘူး So in the world, people gain various things. They gain sons, they gain daughters, they gain gold, they gain silver, and because of these, the heat, the fire of greed, hatred, and ignorance is increasing in their minds. Therefore, we cannot say that those things are the best things to get. Và trên thế gian này thì chúng ta có được rất là nhiều thứ, chẳng hạn như chúng ta có con gái, con trai, có vàng, có bạc. Tuy nhiên những gì mà chúng ta có được nó không có làm cho những cái phiền não tham sân si trong tâm của chúng ta được vơi dịu đi, mà trái lại nó khiến cho những cái phiền não ấy ngày càng tăng trưởng. Chính vì điều đó cho nên những cái mà chúng ta có được trong đời như vậy nó không phải là cái tốt nhất mà chúng ta có được. Nào ya trên em mà con luôn ya trên là cả đó ya tia tăng serna tu mai ở mà chi nhu mu radia ya shi trên ta li con dâu chết bà đi ya tia tăng serna tu mai
chi yu chi a phi do ba do da mo ha sa de bu long ni kin si nai de atwet jaung kaung song ya chi so chi phit ba de. So the Sayadaw explains that the best thing that you can ever get is the faith, is the veneration in the Buddha, in the Buddha's teachings Dhamma, and the community of monks Sangha. And why? Because when you get faith in the Buddha, Dhamma, Sangha, the greed, hatred, and ignorance decrease in you. That's why the best gain in this world is faith in the Triple Gem. Và Ngài Tam Tạng có giải thích rằng cái điều tuyệt vời nhất mà chúng ta có thể có được trên thế gian này đó chính là cái đức tin. Đức tin ở đây là đức tin nơi Tam Bảo, tin vào Phật Bảo, Pháp Bảo và Tăng Bảo. Bởi vì khi mà chúng ta có cái niềm tin nơi Tam Bảo, nó giúp cho những cái phiền não tham sân si trong tâm của chúng ta được vơi dịu và dần dần nó được mài mòn. Thì chính vì điều đó cho nên là gì? Cái đức tin, khi mà chúng ta có được cái đức tin nơi Tam Bảo, đó là cái mà chúng ta gọi là cái điều tuyệt vời nhất mà chúng ta có thể có được trong cái cuộc đời này. Number 4 Tikha Nodariya Tin Jin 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 ne ma akaung song tin yu jin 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 ko pyo pya ba me. As number 4, the Sayadaw will explain what is the best thing to train, to learn. Và điều thứ tư, Ngài Tam Tạng muốn dạy cho chúng ta là gì? Cái điều tuyệt vời nhất để mà có thể rèn luyện bản thân mình, để mà có thể rèn luyện, để mà có thể học hỏi trau dồi. Shi ro nga ro atat panya myu myu tin ne shi khit ka atat panya so yin no sin atat, nyin atat, yatha atat sa de atat panya de po. Di ni khit so yin no computer panya sa de atat panya myo so ni tin ja de. Ai do ai tin yu jin ko achaung pyu pi do loba, doda, moha de ma kin si nai ma bu. Loba, doda, moha de be tu nai na phit de atwet jaung akaung song tin yu jin jin tong jin lo ma so nai ba bu. In the Buddha's time, the people would train themselves in the skill of horse riding, in the skill of elephant riding, in the skill of chariot riding. Today, people learn the skill of using computers, but these skills may lead to increase of the heat of greed, hatred, ignorance, and therefore they're not the best skills to learn, they're not the best skills to train in. Thời Đức Phật đó thì người ta học hỏi trau dồi những cái kỹ năng, chẳng hạn như là cái kỹ năng gọi là điều phục voi, điều phục ngựa, hoặc là kỹ năng đánh xe. Và thời hiện đại bây giờ thì người ta học những kỹ năng khác, chẳng hạn như là kỹ năng về máy vi tính. Tuy nhiên những cái kỹ năng này á, nó phần lớn sao khiến cho những phiền não tham sân si tăng trưởng mà thôi. Cho nên nó không có được gọi là những cái kỹ năng tốt nhất mà chúng ta cần phải rèn luyện hay là trau dồi. Tin yu jin jin tong jin ne ma tila tikha tila ko phit jin tong jin tamati tikha tila ko phit jin tong jin panya tikha panya ko phit jin tong jin so de tila tamati panya ji tong ba da lin kaung song phit ba de. Di achaung pyu pi do loba, doda, moha u long ni a long kin si nai de atwet jaung akaung song jin tong jin lo so jin phit ba de. So the Sayadaw explains that the best thing to train in this world is to train in ethics, sila, in meditation, samadhi, and in wisdom, panya. And why? Because when you train in ethics, in concentration, in wisdom, your greed, hatred, and ignorance decrease. Therefore, training in ethics, concentration, and wisdom is the best training in the world. Và Ngài Tam Tạng cũng có giải thích rằng á, cái điều tuyệt vời nhất trên cái thế gian này mà chúng ta có thể học hỏi hay là rèn luyện, đó chính là rèn luyện nơi là rèn luyện về giới, định
và tuệ. Vì sao vậy? Bởi vì khi mà chúng ta rèn luyện bản thân mình trong cái việc mà trau dồi giới định tuệ thì nó có thể giúp cho chúng ta loại bỏ đi những cái phiền não tham sân si. Chính vì điều đó cho nên cái việc mà trau dồi giới định tuệ được gọi là cái sự trau dồi rèn luyện tốt nhất trên thế gian này. Number 5 Parisriya Nodriya Cues lâu truy trên em mà con sông lâu truy đi cho nhà bà mẹ. As number 5, the Sayadaw will explain the best thing that you can ever take care of. Và điều thứ 5, điều tuyệt vời thứ 5 đó là ngài Tam Tạng có nói rằng đó là cái điều mà chúng ta gọi là chăm sóc, cái điều chăm sóc tuyệt vời nhất. Logama ni yao gia ga le sani meya ko pyusu lâu truy de sani meya ga le ni yao gia ko pyusu lâu truy de nao te mi mi do ye ta ri tami ri pyusu lâu truy de shin byin ri pyusu lâu truy de sa ti phit logama pyusu lâu truy chin nya swa shi ja ba de. So in this world, there are various things and various people that people take care of, such as husbands take care of their wives, wives take care of their husbands, parents take care of their children, and people take care of their chiefs, and so on. There are various occasions for or various ways of taking care of. Và trên thế gian này có rất là nhiều cái hình thức mà người ta chăm sóc lẫn nhau, chẳng hạn như vợ chăm sóc chồng, chồng chăm sóc vợ, cha mẹ chăm sóc con cái, hay là người nhân viên chăm sóc cho cái người chủ của mình. Thì rõ ràng rằng chúng ta thấy có rất là nhiều những cái hình thức mà giữa người với người có thể chăm sóc lẫn nhau. အဲ့ဒီပြုစုလုပ်ကြွေးခြင်းကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့လောဘဒေါသမောဟတွေမကင်းနိုင်ပဲနဲ့လောဘဒေါသမောဟစတဲ့ကိလေသာတွေတိုးပွားလာတာပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အကောင်းဆုံးပြုစုလုပ်ကြွေးခြင်းလို့ဆိုနိုင်ပါဘူး So the Sayadaw says that in these cases, the taking care of those kinds, however, does not appease, it does not quench the fire of greed, hatred, ignorance. Instead, they increase the fire of greed, hatred, and ignorance. And therefore, we cannot say that they are the best kinds of taking care. Ngài Tam Tạng cũng có nói rằng là những cái hình thức, những cái cách mà chúng ta chăm sóc lẫn nhau vừa rồi nó không có làm vơi dịu đi những cái ngọn lửa của tham sân si. Trái lại, nó khiến cho những cái ngọn lửa tham sân si ấy ngày càng trỗi dậy mạnh mẽ hơn. Chính vì điều đó cho nên cái hình thức mà chăm sóc đó không được gọi là hình thức chăm sóc tối thượng nhất. Đó cả mà bây giờ côပြုစုလုပ်ကြွေးတဲ့ဘုရားဝေယဝစ္စလုပ်တယ်နောက်ဘုရားရဲ့တရားတော်ကိုစောင့်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပြုစုလုပ်ကြွေးတယ်နောက်တန်ဃာတော်တွေကိုပြုစုလုပ်ကြွေးတယ်အဲ့တော့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဗုဒ္ဓဝေယဝစ္စဓမ္မဝေယဝစ္စသံဃာဝေယဝစ္စပြုခြင်းသာလေလောကမှာအကောင်းဆုံးပြုစုလုပ်ကြွေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လောဘဒေါသမောဟစတဲ့အမှုလောင်မှန်သမျှကင်းစေနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်အကောင်းဆုံးပြုစုလုပ်ကြွေးခြင်းဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ် So the best kind of taking care of is when people take care of the Buddha, when the people take care of the teaching of Dhamma, when the people take care of the monks. And why? Because when they're taking care of the Buddha, of the Dhamma teaching, of those who follow Dhamma, and of monks, then their greed, hatred, and ignorance decrease, and therefore this is the best way of taking care of. Vậy thì cái hình thức nào được xem là chăm sóc tối thượng nhất? Thì đó là gì? Chăm sóc Đức Phật và chăm sóc những lời giáo huấn của Đức Phật và chăm sóc những cái người mà sống đời sống phạm hạnh để mà hành trì theo những cái lời giáo huấn ấy. Bởi vì khi mà một người mà chăm sóc cho gọi là chăm sóc tam bảo đó, chăm sóc Đức Phật, những lời dạy của Đức Phật
và những người tu sĩ, thì đây là cái hình thức gọi là chăm sóc tối thượng nhất trên thế gian này. PNNနိုင်ငံကအကာရကမတွေဟာဗုဒ္ဓဝိယဝစ္စဆိုရင်လည်းပဲဖျားစီကိုကြည်တာနဲ့သိရတယ်။မြေတဲ့တန်ရှင်တိုက်ရပြီးတော့နေတယ်။နောက်တရားတော်လေးစောင့်ထားတဲ့ပိဋကတ်သုံးဘုံဆောင်ဆရာတော်တွေဆိုရင်လည်းလာတဲ့အခါမှာလူတွေသေးမရှိနဲ့ပြုစုဆောင်ရှောက်ကြတယ်။နောက်တန်ဃာတော်တွေဆိုရင်လည်းပဲအမြဲတမ်းပဲဆွမ်းပေါ်စဉ်တွေစက္ကတာကစလူတွေသေးမရှိအောင်ပြုစုဆောင်ရှောက်ကြပါလေ။ဒါကြောင့်ကောင်းဆုံးပြုစုလုပ်ကြွေးခြင်းကိုပြုလုပ်နေကြတယ်ဆိုတာလေအလုံးဝမ်းသာစီခြင်းပါလေ။ So the Vietnamese people, they take care very much of their Buddha statues and of their pagodas. They keep them clean. They look at them with much veneration. The Vietnamese people, they invite the Tipitaka and monks to Vietnam, and they take care of them very well, so much that all of their needs, whatever they need, are very well fulfilled, and therefore this is very well done, and the Sayadaw is very happy about it, and so this is the best way to take care. Và thiện nam tín nữ người Việt Nam thì quý vị đã chăm sóc rất là tốt, với gọi là chăm sóc những cái tượng Phật rất là tốt, cũng như là cộng đồng những cái người mà sống đời sống phạm hạnh. Đặc biệt là quý vị đã thỉnh mời những vị tam tạng qua đây, những vị sư qua đây, và tất cả những cái nhu cầu, những cái mong muốn của chư vị thì quý vị gọi là đáp ứng một cách rất là vẹn toàn, rất là hoàn hảo. Cho nên chính vì điều đó cho nên Ngài Tam Tạng cảm thấy rất là hoan hỷ, rất là vui trước cái tấm lòng nhiệt tâm, nhiệt thành và tín tâm của cộng đồng Phật tử người Việt Nam. Number 6 Anodata Anodriya အဲ့တော့အမှတ်ရခြင်းတတိယခြင်းနဲ့မှာအကောင်းဆုံးအမှတ်ရခြင်းတတိယခြင်းကိုပြောပြပါမယ် Now the Sayadaw will explain the best thing that you can ever remember, that the best thing that you can ever think about. Và điều cuối cùng thì Ngài Tam Tạng muốn giải thích rằng cái điều tuyệt vời nhất mà chúng ta có thể nhớ, hay là điều tuyệt vời nhất mà chúng ta có thể nghĩ đến. Đó cả mà three ya cha đấy, rồi cháu cha gà lê về, miêu tâm của three ya đấy, miêu tâm gà lê, miêu ta của three ya đấy, nào mi chết để khi nè bố của lê về, nhớ rằng three ya bị rồi đi ra vào đấy. Cái đi three ya chỉ một trong chú bị rồi lo bạ, roda, moha, abu long đi, mà cái mấy nè lo bạ, roda, moha sa đấy, cái gì này, tua qua là ra về xí để tuổi cháu, account zone three ya chỉ một số này vào. In this world, people are thinking of various things. Men are thinking of their husbands are thinking of their wives, and wives are thinking of their husbands, and so people are thinking of whatever other people that they appreciate, and as they're thinking like this, their greed, hatred, and ignorance increase, and as they increase, these are not the best things to think of. Và trên thế gian này, người ta có rất là nhiều cái điều để mà suy nghĩ về. Chẳng hạn như chồng thì nghĩ về vợ, vợ nghĩ về chồng. Và tuy nhiên á, và chúng ta có rất là nhiều cái đề tài, rất là nhiều cái vấn đề khác để mà suy nghĩ. Tuy nhiên những cái suy nghĩ của chúng ta đó, nó chỉ làm cho những cái phiền não, tham sân si tăng trưởng mà thôi. Chính vì điều đó cho nên những cái suy nghĩ như vậy không được xem là cái điều đáng để mà suy nghĩ về. Triya Jenema, Council Garo, Bauta, Lodati, Idipito, Bhagawa, Arahato Sare, Piashi, Kundo Miagu, Madriya Nichi. Vakado, Bhagavato Sare, Teya, Kunorigo, Madriya Nichi. Nobody Bando, Bhagavato, Damaka, Tango Sare, Tanga, Kunorigo, Triya Nichi, Dali, Lokama. Council Chibari, Loba, Roda, Moasare,
ကိလေသာတွေအလုံးငြိမ်းစေနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်အကောင်းဆုံးတတိယခြင်းလို့ဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ် So in this world, the best things that we can ever think of are first the qualities of the Buddha, starting by Itipiso Bhagava, meaning such is the exalted one, and second, thinking of the qualities of Dhamma, the Buddha's teachings, Svakato Bhagavata Dhammo, and so on. The Buddha's teachings is taught very well. And third, thinking of the qualities of the Sangha, of the community of monks, Supatipanno Bhagavato Savaka Sangho, and so on. The Buddha's, the community of the Buddha's disciples is following very well. Why are these three kinds of thinking of the best? Because they decrease the greed, hatred, and ignorance in the one who's thinking this way. Therefore, they're the best ways of thinking of in this world. Và trên thế gian này, cái điều mà tuyệt vời nhất để mà chúng ta có thể suy nghĩ về, thứ nhất đó là những ân đức của Đức Phật. Bắt đầu từ cái bài gọi là Itipiso Bhagava A-ra-hán, đó là chính hồng ân của Đức Phật. Điều thứ hai đó là chúng ta có thể suy tưởng về đó là những cái ân đức của Tăng Bảo, bắt đầu từ Swakato, vâng. Và thứ ba là ân đức của Pháp Bảo, đó là là thứ ba đó là gì? Ân đức của Tăng Bảo, đó là Supatipanno, cái bài tụng đó. Thì Tăng Bảo, bởi vì Tăng Bảo là những cái người đang thực hành theo những cái lời dạy của Đức Phật để mà hướng đến cái việc chấm dứt những phiền não. Vì sao? Khi mà chúng ta suy tưởng về ân đức của Phật Pháp Tăng, đó là cái điều tuyệt vời nhất để mà chúng ta suy nghĩ về. Bởi vì khi mà chúng ta tưởng nhớ đến ân đức của Tam Bảo, nó giúp cho những cái phiền não tham sân si trong tâm của chúng ta được giảm bớt. Cái này tia nani jare Việt Nam nga taka ma ri cái này miết sâu cao sâu chau ba ya shi ni ja ba le. Number 1 nhìn ya jin ma cao sâu nhìn ya jin ko le nhìnတွေ့နေရပါတယ်. Number 2 ကြားရခြင်းမှာကောင်းဆုံးဘုရားရဲ့တရားတော်လေးကိုလည်းပဲနာကြားနေရပါတယ်. Today, the listeners, the Vietnamese listeners, the Vietnamese who have come to listen, are getting the best things, these 6 best things. First, they're getting the best thing to see. Second, they're getting the best thing to hear. Và ngày hôm nay thì tất cả những thiện nam tín nữ người Việt Nam đã tề tựu tại tư gia của thí chủ ngày hôm nay để mà và quý vị đã có được gọi là 6 cái điều tuyệt vời nhất trên thế gian này. Điều thứ nhất đó là gì? Cái thấy tuyệt vời nhất. Thứ hai là cái nghe tuyệt vời nhất. Number 3 ya jinကောင်းဆုံးya jin ဖြစ်တဲ့ကောင်းဆုံးတရားတရားကိုလည်းရရှိနေကြတယ်. နောက်ကျင့်သုံးခြင်းထဲမှာအကောင်းဆုံးဖြစ်တဲ့သီလသမာဓိပညာသိက္ခာ 3 ပါးကိုလည်းကျင့်သုံးနေကြရပါတယ်. So out of the best things to see, the Vietnamese people are seeing the community of monks, Sangha. Out of the best things to hear, the Vietnamese people are getting to hear the Dhamma, the Buddha's teachings. The Vietnamese people today are also getting the best gain as the number 3, namely the faith in the Buddha, in Dhamma, in Sangha. And number 4, the lay people, the Vietnamese lay people, are training in the best things that can be trained, namely in ethics, sila, in meditation, samadhi, and in wisdom, panya. Và cái điều tuyệt vời nhất mà để thấy đó là gì? Ngày hôm nay thì thiện nam tín nữ người Việt Nam đã nhìn thấy được cộng đồng của tăng già. Đây là cái điều tuyệt vời nhất để mà thấy. Điều tuyệt vời nhất để mà nghe đó là gì? Lắng nghe Pháp Bảo, lắng nghe những cái lời dạy của Thế Tôn. Và
Điều thứ ba đó là gì? Có tuyệt vời nhất, đó là gì? Có được cái đức tin nơi Tam Bảo Phật Pháp Tăng. Điều thứ tư đó là gì? Có được cái sự rèn luyện, sự học hỏi tuyệt vời nhất, đó là gì? Rèn luyện về giới định tuệ. Nabang Yuzu Lo Dui Jine Ma Kong Song Phit De Phaya Tia Tanga Charana Toma Kune Yuzu Lo Dui Kwi Ya Ni Ja Ba De. Nabang 6 Ahmad Riya Jine Ma Kong Song Phit De Phaya Tia Tanga Charana Toma Ye Gong Dori Ko Le Yani Ahmad Riya Ni Ja Ba Bi. Number 5, as number 5, the Vietnamese people today are taking care of the Buddha's teachings, of the monks very well, and therefore they're taking care of the best thing that can be taken care of. And number 6, the lay people are thinking of the Buddha's qualities, of the qualities of the Buddha's teachings, Dhamma, and of the qualities of the community of monks, Sangha, as they are listening to this Dhamma talk. Và cái điều thứ 5 đó là chư thiện nam tín nữ người Việt Nam ngày hôm nay đã chăm sóc rất là tốt những cái lời dạy của Đức Phật, cũng như là chăm sóc rất là tốt đối với chư tăng. Chính vì điều đó cho nên là gì? Họ đang chăm sóc một cái điều tuyệt vời nhất trên thế gian này. Điều thứ 6 đó là chư thiện nam tín nữ người Việt Nam đã có những cái suy nghĩ tuyệt vời nhất, đó là suy nghĩ về những ân đức của Phật bảo, của Pháp bảo và của Tăng bảo. Cái này Vietnam này nga đã cả kamari amya song chau ba cái gì ya shi tu nao ma le be di amya song chau ba ya shi ao set le chin tong chu za ni thang ja ba lo dai twin bu ye de ya ni gung chu ba de. So Sayadaw would like to encourage all of you to continue, just like you have been gaining and practicing the noblest 6 things so far. The Sayadaw would like to encourage you to continue in training in these 6 noblest, the best things in the following in the coming time, and thus the Sayadaw would like to conclude his Dhamma talk. Và Ngài Tam Tạng muốn khích lệ, muốn khích lệ tất cả quý vị hãy tiếp tục những gì mà quý vị đang làm, những gì mà quý vị đang có được, đang rèn luyện. Bởi vì những gì mà quý vị đang có và đang rèn luyện đó là những cái điều tuyệt vời cao thượng nhất trên thế gian này. Chính vì điều đó cho nên là Ngài khích lệ cho tất cả chúng ta hãy tiếp tục cái đời sống, gọi là tiếp tục cái việc trau dồi đó. Và đến đây thì Ngài cũng muốn kết thúc cái thời pháp thoại.